Mỹ vừa công bố một loại vũ khí hàng không làm chấn động cộng đồng phân tích quân sự, một chiến đấu cơ không người lái nặng vài tấn, đạt tốc độ Mach 1,2, bay 3.700 km và mang theo AIM-120 bên trong khoang tàng hình. Điều khiến giới chuyên gia quan ngại không phải ở lớp vỏ thép hay động cơ phản lực, mà ở bộ não AI từng đánh bại phi công F-16 trong dogfight thực nghiệm năm 2024. Hệ thống này không cần GPS, không cần đường băng, không sợ nhiễu điện tử và có thể tự chọn, tự tấn công mục tiêu. Khi một nền tảng chỉ tốn 10% chi phí tiêm kích thế hệ 5 lại sở hữu khả năng tự chủ đến mức này, câu hỏi đặt ra là Mỹ đang chuẩn bị cho điều gì trên bầu trời tương lai? Nếu bạn muốn theo dõi những vũ khí định hình thế kỷ 21, hãy sub kênh Hồ sơ Quân giới ngay bây giờ để không bỏ lỡ phân tích quan trọng tiếp theo. Trong hơn một thập kỷ qua, chiến tranh hiện đại chứng kiến một sự dịch chuyển rõ rệt từ các hệ thống vũ khí truyền thống sang các nền tảng tự động hóa, phân tán và có khả năng sống sót cao trước những mối đe dọa đa tầng. Những cuộc xung đột cường độ cao cho thấy một thực tế, các sân bay lớn, những trung tâm hậu cần cố định và các nền tảng có người lái đắt đỏ dễ trở thành mục tiêu ưu tiên của tên lửa tầm xa và vũ khí tấn công chính xác. Chính trong bối cảnh này, Mỹ, với vai trò quốc gia dẫn đầu trong đổi mới quân sự, bắt đầu thúc đẩy một cách tiếp cận hoàn toàn mới, thay thế hoặc bổ sung các máy bay có người lái bằng những hệ thống chiến đấu tự chủ, giá rẻ, triển khai nhanh và khó bị tiêu diệt hàng loạt. X-Bud, được phát triển bởi Shield AI, là một trong những đại diện đi đầu của triết lý này. Nó không chỉ là một chiếc drone lớn, nó là một nền tảng chiến đấu được thiết kế để hoạt động ngang hàng với tiêm kích thế hệ 4 và 5, nhưng với chi phí thấp hơn rất nhiều. Ý tưởng về một chiến đấu cơ không người lái có khả năng tự hoạt động trong môi trường tác chiến bị gián đoạn không phải mới, nhưng X-Bud giải quyết bài toán đó bằng cách hợp nhất 3 yếu tố mà trước đây hiếm nền tảng nào có thể kết hợp: sự cơ động và tốc độ của tiêm kích, khả năng tàng hình của cấu trúc cánh bay và đặc biệt là một hệ thống trí tuệ nhân tạo có năng lực chiến đấu thực tế. Việc Mỹ triển khai các chương trình CCA (Collaborative Combat Aircraft) cho không quân và hải quân không chỉ đơn thuần là bổ sung thêm lực lượng mà là một bước đi chiến lược nhằm thay đổi cách họ chiếm ưu thế trên bầu trời. Drone không còn đóng vai trò trinh sát hay cảm biến hỗ trợ nữa mà được chuyển hóa thành một đồng đội chiến đấu thực thụ. X-Bud thuộc nhóm 5 theo chuẩn NATO, tức là drone nặng trên 600 kg với khả năng mang vũ khí và thực hiện nhiệm vụ chiến đấu độc lập. Tuy nhiên, X-Bud không dừng ở ngưỡng tối thiểu đó, nó có khối lượng cất cánh lên đến vài tấn, dài khoảng 8 m và sải cánh từ 11 đến 12 m, khiến nó trở thành một trong những nền tảng CCA lớn và nhiều tiềm năng nhất trong lĩnh vực này. Lý do Mỹ đầu tư mạnh vào các nền tảng như X-Bud xuất phát từ mối lo ngại rằng các tiêm kích thế hệ 5 và 6 sẽ ngày càng đắt đỏ, phức tạp và khó duy trì trong chiến tranh cường độ cao. Một hệ thống trị giá 100 đến 120 triệu USD như F-35 khó có thể chấp nhận rủi ro hoạt động sát tuyến đầu, nơi tên lửa phòng không tầm xa, radar mảng pha công suất lớn và mạng tác chiến điện tử luôn rình rập. Trong khi đó, một nền tảng có chi phí chỉ khoảng 30 triệu USD như X-Bud có thể được triển khai với số lượng lớn hơn nhiều, chấp nhận rủi ro tốt hơn và hoạt động ở các khu vực nguy hiểm mà không đẩy phi công vào nguy cơ bị bắn hạ. Cách tiếp cận này đang khiến nhiều chiến lược gia tin rằng chiến tranh trên không trong tương lai sẽ dựa vào đàn drone kết hợp trí tuệ nhân tạo, áp đảo đối phương bằng số lượng, tốc độ triển khai và khả năng thích ứng. Sự phát triển X-Bud trong vòng 18 tháng cho thấy mức độ ưu tiên của Mỹ trong việc hình thành lực lượng chiến đấu tự chủ. Khi một dự án hàng không quân sự được rút ngắn thời gian phát triển từ nhiều năm xuống chỉ còn hơn 1 năm, đó là dấu hiệu rõ ràng rằng công nghệ lõi, đặc biệt là AI, đã đạt đến mức trưởng thành đủ để vượt qua các giới hạn trước đây. Shield AI hướng đến chuyến bay thử đầu tiên vào năm 2026 và tình trạng sẵn sàng chiến đấu vào năm 2028, nghĩa là trong vòng vài năm nữa, Mỹ sẽ có trong tay những phi đội không người lái có hiệu suất tiệm cận tiêm kích. Một điểm quan trọng khác trong sự ra đời của X-Bud là cách Mỹ nhìn nhận môi trường tác chiến mới, đặc biệt ở khu vực Thái Bình Dương. Đây là khu vực rộng lớn, phân tán, nơi các quốc đảo nhỏ, tàu hậu cần và cơ sở tạm thời đóng vai trò then chốt. Hệ thống nào phụ thuộc vào đường băng dài hàng nghìn mét sẽ gặp bất lợi lớn. Điều này thúc đẩy sự phát triển của nền tảng VTOL, Vertical Take Off and Landing, cất cánh và hạ cánh thẳng đứng, vốn là linh hồn của X-Bud. Khả năng hoạt động theo cơ chế tail-sitter cho phép máy bay cất cánh khi đứng gần thẳng đứng và hạ cánh ngược lại mà không cần bất kỳ hạ tầng phức tạp nào. Điều đó có nghĩa là X-Bud có thể xuất phát từ bong tàu đổ bộ, tàu container thương mại, hoặc thậm chí từ các điểm dã chiến tạm thời trên đảo nhỏ. Một tàu hàng thông thường có thể mang đến 60 chiếc X-Bud, tạo ra khả năng tập trung lực lượng đột ngột mà không cần lộ diện các tàu sân bay lớn dễ bị phát hiện. Không chỉ linh hoạt về mặt triển khai, X-Bud còn được thiết kế để tồn tại trong môi trường tranh chấp có cường độ điện tử cao. Các chiến trường hiện đại thường xuyên xuất hiện tình trạng gây nhiễu mạnh, đặc biệt từ các hệ thống chiến tranh điện tử tầm xa. Drone thông thường bị vô hiệu hóa khi mất GPS hoặc mất kết nối với trạm điều khiển. Đây chính là nơi Mỹ đầu tư mạnh vào công nghệ trí tuệ nhân tạo HipMind. Bộ não AI này từng chứng minh khả năng vượt trội khi điều khiển F-16X-62A Vista trong bài dogfight thực tế. Không chỉ phản ứng nhanh hơn phi công mà còn đưa ra các thao tác vượt ngưỡng chịu đựng của con người. Việc tích hợp HipMind ngay từ giai đoạn thiết kế làm cho X-Bud trở thành nền tảng không bị lệ thuộc vào liên lạc liên tục.
Thay vào đó có thể tính toán chiến thuật ngay trên máy bay bằng dữ liệu từ cảm biến radar, quang, điện và chiến tranh điện tử tích hợp. Xbot vì thế không chỉ xuất hiện như một sản phẩm công nghệ đơn thuần mà là một biểu tượng cho cách Mỹ muốn tái cấu trúc lực lượng không quân, ít phụ thuộc vào số lượng phi công được đào tạo lâu dài, ít phụ thuộc vào sân bay truyền thống và có khả năng tạo ra ưu thế bằng số lượng nền tảng giá rẻ nhưng được dẫn dắt bởi trí tuệ nhân tạo. Đây chính là bối cảnh tạo nên sự ra đời của một trong những chiến đấu cơ không người lái tham vọng nhất hiện nay. Thiết kế của Xbot thể hiện một bước đi rõ ràng trong tư duy hình học khí động mà Mỹ muốn áp dụng cho thế hệ drone chiến đấu mới. Thay vì xây dựng thân máy bay theo cấu trúc ống thân truyền thống với hai cánh ngang, Xbot sử dụng thiết kế dạng cánh bay liền khối, lấy cảm hứng từ các máy bay tàng hình như B-2 Spirit nhưng thu nhỏ lại để phù hợp với nhiệm vụ linh hoạt hơn. Cấu trúc cánh bay giúp giảm diện tích phản xạ radar, phân tán tín hiệu hồng ngoại và tăng khả năng ổn định khi bay ở vận tốc cao. Với chiều dài thân khoảng 8 m, sải cánh từ 11 đến 12 m và chiều cao dưới 1,5 m, hình dạng này cho phép Xbot giảm đáng kể khả năng bị phát hiện ở cự ly xa, đồng thời tối ưu hóa lực nâng trong những tình huống cơ động phức tạp. Quan trọng hơn, toàn bộ cấu trúc cánh là một khối liền, hạn chế các cạnh phản xạ và tập trung vào việc giảm dấu vết khí động, điều mà đa số drone chiến đấu thế hệ hiện tại chưa đạt tới. Một tính năng đặc biệt khác của thiết kế này là khả năng gập cánh. Cánh của Xbot có thể gập lại để đủ nhỏ gọn cho vận chuyển bằng trailer hoặc đặt lên tàu hàng mà không chiếm quá nhiều diện tích, tạo điều kiện triển khai nhanh trong các chiến dịch ở những khu vực xa xôi. Hệ thống động cơ của Xbot là một yếu tố thể hiện tham vọng của Mỹ trong việc đưa drone vượt qua giới hạn vận tốc thông thường. Drone chiến đấu ngày nay đa phần chỉ hoạt động ở dưới tốc độ âm thanh do mục tiêu chính là trinh sát hoặc hỗ trợ hỏa lực, rất hiếm mẫu được trang bị động cơ phản lực mạnh để đạt tốc độ siêu thanh. Xbot đi theo hướng hoàn toàn khác. Nó sử dụng động cơ phản lực turbojet do các nhà sản xuất hàng đầu của Mỹ phát triển, có thể là biến thể của F110 hoặc F100. Những động cơ đã chứng minh độ tin cậy khi được trang bị cho máy bay F-16. Tỷ lệ lực đẩy so với trọng lượng của Xbot vượt mức 1 giờ 1 phút, điều mà chỉ các tiêm kích cơ động cao mới đạt được. Chính tỷ lệ này cho phép nó tăng tốc nhanh, thực hiện các động tác chuyển hướng gấp và đạt tới tốc độ Mach 1,2, tương đương khoảng 1.500 km mỗi giờ. Với tốc độ này, Xbot không chỉ có lợi thế trong tiếp cận mục tiêu mà còn có khả năng thoát ly chiến đấu khi đối mặt với đe dọa từ các hệ thống phòng không đối phương. Động cơ được đặt ở phần đuôi thân máy bay với thiết kế vòi phun được bao phủ bởi lớp vỏ che chắn nhằm giảm tín hiệu hồng ngoại và hạn chế khả năng phát hiện bởi các cảm biến dò nhiệt. Một điểm độc đáo là hệ thống vector lực đẩy toàn trục, cho phép điều chỉnh hướng dòng khí phụt ra để thực hiện các thao tác bay mà phi công con người khó điều khiển thủ công trên máy bay truyền thống. Khi kết hợp với trí tuệ nhân tạo kiểm soát chuyến bay, Xbot có thể đạt tới độ chính xác trong điều hướng và tránh né đạn đánh chặn ở mức vượt ngoài khả năng con người. Trần bay đến 15 km giúp Xbot hoạt động trong nhiều loại nhiệm vụ bao gồm tấn công tầm cao, trinh sát chiến lược và phối hợp với các tiêm kích có người lái ở vùng không phận rộng lớn. Một trong những điểm nhấn chiến thuật của Xbot là khả năng cất cánh và hạ cánh thẳng đứng theo cơ chế tail sitter. Máy bay được đặt trên bệ phóng thẳng đứng với phần đuôi hướng xuống dưới và thân gần như dựng đứng trong quá trình chuẩn bị cất cánh. Khi động cơ được kích hoạt, drone từ từ nâng lên và chuyển dần sang trạng thái bay ngang sau khi đạt đủ lực nâng. Quá trình này giúp Xbot không phụ thuộc bất kỳ đường băng nào, từ đường băng dã chiến, bãi đáp nhỏ trên đảo, đến bong tàu đổ bộ hoặc thậm chí tàu container thông thường. Mỗi tàu container có thể chứa đến 60 chiếc Xbot, cho phép quân đội Mỹ triển khai một lực lượng lớn chỉ bằng các tàu thương mại, gây bất ngờ về quy mô và tốc độ. Khi hạ cánh, drone đảo ngược quá trình bằng cách nghiêng lên theo phương thẳng đứng rồi tự ổn định để đáp xuống bệ phóng với độ chính xác rất cao nhờ hệ thống trí tuệ nhân tạo và cảm biến đo quán tính. Khả năng VTOL giải quyết hoàn toàn vấn đề hạn chế hạ tầng và là chìa khóa giúp Xbot hoạt động hiệu quả trong các kịch bản tác chiến ở khu vực Thái Bình Dương nơi không gian rộng lớn và các đảo nhỏ đóng vai trò trọng yếu. Không cần đường băng dài, không cần chuẩn bị mặt đất phức tạp, không cần hỗ trợ từ máy móc lớn, Xbot có thể liên tục chuyển vị trí từ điểm này sang điểm khác để tránh bị theo dõi hoặc tiêu diệt. Điều này làm gia tăng đáng kể khả năng sống sót của drone trong môi trường có độ rủi ro cao. Tầm hoạt động của Xbot lên đến 3.700 km khi mang tải trọng đầy đủ giúp nó thực hiện các nhiệm vụ tầm xa như trinh sát sâu trong lãnh thổ đối phương, hộ tống các máy bay có người lái trong các chiến dịch không kích, hoặc thậm chí thực hiện nhiệm vụ nhảy đảo, di chuyển giữa nhiều điểm triển khai mà không cần tiếp nhiên liệu. Khả năng duy trì cơ động kể cả khi mang vũ khí là một ưu điểm lớn vì nhiều drone hiện nay khi trang bị vũ khí sẽ mất đi phần lớn năng lực lẩn tránh và tăng tốc. Xbot nhờ thiết kế khí động và động cơ mạnh có thể duy trì tốc độ và sự ổn định trong nhiều loại cấu hình vũ trang. Hỏa lực của Xbot thể hiện rõ tính linh hoạt mà Mỹ muốn đạt được trong thế hệ CCA mới. Khoang vũ khí bên trong thân máy bay được thiết kế để chứa 2 tên lửa không đối không AIM-120 hoặc các loại bom dẫn đường với đường kính tiêu chuẩn. Cách bố trí vũ khí trong thân giúp giảm diện tích phản xạ radar, tối ưu hóa khả năng tàng hình khi cần tiếp cận mục tiêu trong môi trường phòng không mạnh. Ngoài ra, máy bay còn có các điểm treo ngoài để mang tên lửa hành trình hoặc vũ khí hạng nặng trong chế độ được gọi là Beast Mode.
Chế độ này hy sinh tính tàng hình để đổi lấy hỏa lực mạnh hơn, phù hợp cho các nhiệm vụ tấn công mặt đất hoặc tập kích từ ngoài tầm phòng không. Khả năng mang tải trọng lớn hơn nhiều so với các mẫu CCA thế hệ đầu giúp Xbut trở thành nền tảng đa nhiệm thực sự. Nó có thể đảm nhiệm vai trò trinh sát tình báo, chiến tranh điện tử, không kích, đánh chặn và thậm chí phối hợp tấn công theo mạng lưới cùng các máy bay có người lái. Tính đa dạng trong cấu hình vũ khí và khả năng bay ở nhiều môi trường khác nhau khiến Xbut trở thành một công cụ quan trọng trong chiến lược không quân tự chủ của Mỹ. Yếu tố quan trọng nhất khiến Xbut trở thành một nền tảng khác biệt so với mọi dòng drone chiến đấu trước đây không nằm ở thiết kế khí động hay động cơ siêu thanh mà nằm ở hệ thống trí tuệ nhân tạo HipMind. Đây là bộ não kỹ thuật số do Shield AI phát triển với mục tiêu biến máy bay không người lái thành những thực thể có khả năng xử lý chiến thuật ngang ngửa hoặc vượt qua con người. HipMind đã được chứng minh năng lực trong một thử nghiệm nổi tiếng khi điều khiển F-16X-62A Vista đối đầu trực tiếp với phi công có kinh nghiệm. Kết quả cho thấy hệ thống AI không chỉ theo kịp mà còn đánh bại phi công thật trong trận không chiến. Thành tựu này đặt nền móng để HipMind trở thành trung tâm điều hành của Xbut, giúp drone hoạt động ngay cả trong điều kiện mà con người khó có thể tồn tại hoặc xử lý kịp thời. Điểm nổi bật của HipMind là khả năng hoạt động hoàn toàn tự chủ. Trong nhiều chiến trường hiện đại, tín hiệu định vị toàn cầu hoặc liên lạc vô tuyến thường bị gián đoạn do bị đối phương gây nhiễu mạnh. Trong trường hợp này, đa số drone thông thường lập tức mất khả năng điều hướng hoặc phải quay lại điểm an toàn. Xbut với HipMind được lập trình để không phụ thuộc vào các tín hiệu này. Nó sử dụng hệ thống cảm biến diện rộng gồm radar quét bên, cảm biến quang học, đo xa laser và các cảm biến chiến tranh điện tử tích hợp ở khu vực cạnh trước cánh để xây dựng bản đồ chiến thuật ngay trên không trung. Mọi dữ liệu đều được phân tích theo thời gian thực và được so sánh với mô hình hoạt động mà HipMind đã được huấn luyện trước đó. Khi bị từ chối GPS hoặc khi tín hiệu liên lạc bị cắt hoàn toàn, Xbut có thể tiếp tục tiến hành nhiệm vụ theo thuật toán tự tính toán, xác định vị trí tương đối, theo dõi đường bay và thực hiện các hành động phù hợp với kịch bản chiến thuật đã định. Khả năng xử lý chiến thuật của HipMind khác biệt so với các hệ thống điều khiển tự động trước đây. Thay vì chỉ thực hiện các lệnh được lập trình sẵn, hệ thống có khả năng thích nghi theo tình huống. Trong một trận không chiến, Xbut có thể tự điều chỉnh tốc độ, độ cao, hướng luận và lựa chọn góc tấn công sao cho tối ưu hóa khả năng sống sót và khả năng tiêu diệt mục tiêu. Những thay đổi này được tính toán dựa trên dữ liệu mà cảm biến thu thập được, kết hợp với hàng triệu mô phỏng chiến thuật mà HipMind đã được đào tạo trong quá trình phát triển. Cách tiếp cận này khiến Xbut có khả năng phản ứng nhanh, chính xác, vượt qua giới hạn sinh lý con người. Một phi công dù có kinh nghiệm đến đâu cũng bị giới hạn bởi sức chịu đựng của cơ thể. Trong khi đó, hệ thống trí tuệ nhân tạo có thể thực hiện những động tác cơ động với gia tốc cao liên tục mà không bị ảnh hưởng bởi giới hạn thể chất. Khả năng tự điều chỉnh vai trò là một trong những đặc tính then chốt mà HipMind mang lại cho Xbut. Drone có thể hoạt động như một đồng đội trung thành cho máy bay có người lái, giữ vị trí, bảo vệ phi công và hỗ trợ trinh sát. Trong trường hợp cần thiết, nó có thể chuyển sang chế độ tấn công độc lập để truy đuổi mục tiêu mà không cần con người giám sát. Chế độ này đặc biệt hữu ích trong bối cảnh Mỹ muốn giảm rủi ro cho phi công khi phải tiếp cận khu vực phòng không mạnh. Xbut có thể đi trước, mở đường, đánh lạc hướng radar đối phương hoặc tiêu diệt các mục tiêu chiến thuật trước khi máy bay có người lái tiến vào khu vực. Bên cạnh đó, HipMind còn có khả năng phối hợp nhiều máy bay không người lái cùng lúc. Khi triển khai nhiều chiếc Xbut trong một phi đội tự chủ, mỗi máy bay sẽ liên tục chia sẻ thông tin chiến thuật để hình thành một mạng lưới hoạt động thống nhất. Nếu một chiếc bị mất liên lạc hoặc bị bắn hạ, các drone còn lại vẫn tiếp tục nhiệm vụ bằng cách tự tính toán lại đội hình hoặc chiến thuật phù hợp. Tính năng này biến Xbut thành một lực lượng mà đối phương rất khó phá vỡ bằng các biện pháp chế áp điện tử hoặc tấn công vào các điểm chỉ huy tập trung, bởi mạng lưới hoạt động không dựa vào một trung tâm duy nhất. Cách HipMind khai thác dữ liệu cảm biến của Xbut cũng là một yếu tố đáng chú ý. Radar quét bên cho phép drone quan sát không gian rộng theo chiều ngang, phát hiện máy bay và tên lửa từ khoảng cách lớn. Cảm biến quang học giúp Xbut theo dõi mục tiêu trong môi trường có nhiễu thấp hoặc khi cần phân biệt mục tiêu dựa trên hình ảnh thực. Hệ thống chiến tranh điện tử tích hợp ở cạnh trước cánh cho phép drone theo dõi các tín hiệu điện tử, phân tích loại radar đối phương, đánh giá mức độ đe dọa và thậm chí tạo ra các mồi bẫy điện tử để đánh lạc hướng tên lửa. Tất cả được xử lý thông qua HipMind mà không cần chuyển dữ liệu về trung tâm, giảm độ trễ và tăng khả năng sống sót khi đối mặt với các tình huống nguy hiểm. Một trong những lợi ích lớn nhất của Xbut là khả năng rút ngắn chuỗi tiêu diệt mục tiêu. Trong mô hình truyền thống, việc phát hiện mục tiêu, đánh giá thông tin, đưa ra quyết định và ra lệnh tấn công thường mất nhiều thời gian và cần sự tham gia của phi công hoặc chỉ huy. Khi sử dụng HipMind, toàn bộ quá trình này được rút ngắn xuống mức gần như ngay lập tức. Drone có thể phát hiện mối đe dọa, đánh giá độ nguy hiểm, xác định vị trí tấn công tối ưu và triển khai vũ khí trong thời gian cực ngắn. Điều này làm tăng đáng kể hiệu quả chiến đấu và giảm khả năng đối phương kịp triển khai biện pháp tránh né hoặc chế áp. Sự kết hợp giữa Xbut và các tiêm kích có người lái như F-16, F-22 hoặc F-35 đem lại lợi thế chiến thuật đáng kể. Máy bay không người lái có thể bay trước để trinh sát, mở đường, tiêu diệt các mục tiêu chiến thuật hoặc đánh tiêu hao hệ thống phòng không của đối phương trước khi phi công tiếp cận. Điều này giúp giảm rủi ro và tăng tuổi thọ chiến đấu cho phi đội có người lái. Ngoài ra, Xbut có thể đóng vai trò nghi binh, thu hút radar đối phương hoặc tạo ra nhiễu chiến lược để bảo vệ các nền tảng quan trọng hơn.
Khía cạnh chi phí cũng là một điểm mà Mỹ đặc biệt quan tâm. Khi một tiêm kích thế hệ 5 có giá trị hơn 100 triệu đô la Mỹ, việc sử dụng các nền tảng giá rẻ hơn tới 10 lần như Xbox giúp Mỹ duy trì sức mạnh không quân trong thời gian dài mà không bị gánh nặng tài chính quá lớn. Điều này đặc biệt quan trọng khi chiến tranh hiện đại có thể kéo dài và yêu cầu duy trì lực lượng số lượng lớn. Sự xuất hiện của Xbox đánh dấu bước chuyển dịch từ mô hình dựa vào máy bay có người lái sang một hệ sinh thái tác chiến tự chủ và phân tán. Khi trí tuệ nhân tạo trở thành yếu tố trung tâm của chiến trường, các nền tảng như Xbox có thể thay đổi hoàn toàn cách tiến hành khâu chiến trong vòng 10 năm tới. Không chỉ về tốc độ phản ứng hay hiệu quả chiến đấu, mà còn về chiến lược triển khai, thay đổi cách các quốc gia xây dựng lực lượng và phân bổ ngân sách quốc phòng. Sự xuất hiện của Xbox cho thấy một xu hướng không thể đảo ngược trong chiến tranh hiện đại, chuyển trọng tâm từ các nền tảng có người lái đắt đỏ sang các hệ thống tự chủ, phân tán, linh hoạt và khó bị vô hiệu hóa hơn. Khi nhìn lại toàn bộ những gì nền tảng này thể hiện, từ thiết kế cánh bay liền khối, động cơ phản lực có tỷ lệ lực đẩy vượt quá trọng lượng, khả năng siêu thanh và cất cánh thẳng đứng, cho đến trí tuệ nhân tạo Hipmine từng đánh bại phi công F-16 trong dogfight thực nghiệm, có thể thấy Mỹ đang theo đuổi một chiến lược kết hợp giữa tính cơ động, khả năng sống sót và sức mạnh xử lý chiến thuật của máy móc để đối phó với những thách thức mới trên không phận thế kỷ 21. Xbox không chỉ là một phương tiện chiến đấu mà còn là lời tuyên bố về cách Mỹ hình dung tương lai của ưu thế trên không. Một tương lai nơi tốc độ triển khai, khả năng phân tán và phản ứng thời gian thực quan trọng không kém, thậm chí quan trọng hơn những chiến đấu cơ có người lái truyền thống. Những đặc điểm về hỏa lực, tầm hoạt động và năng lực tự chủ cho thấy Xbox không đơn thuần là sự mở rộng của một loại drone chiến đấu, mà là nền tảng có thể đóng nhiều vai trò trong một chiến dịch tổng hợp. Khả năng mang vũ khí trong thân để duy trì tính tàng hình hoặc chuyển sang cấu hình hỏa lực mạnh khi cần thiết giúp drone thích ứng với nhiều kịch bản tác chiến khác nhau. Khả năng hoạt động mà không cần đường băng mở rộng không gian triển khai của quân đội Mỹ, đặc biệt là trong khu vực Thái Bình Dương, nơi khoảng cách xa, cơ sở hạ tầng hạn chế và môi trường điện tử phức tạp là những thách thức lớn đối với các lực lượng không quân truyền thống. Trong bối cảnh đó, một nền tảng có thể cất cánh từ bong tàu hàng, thực hiện nhiệm vụ hàng nghìn km rồi quay về một điểm dã chiến tạm thời mang đến lợi thế chiến lược mà không nhiều quốc gia có thể sở hữu. Vai trò của trí tuệ nhân tạo Hipmine trong hệ thống này đặc biệt quan trọng vì nó quyết định mức độ tự chủ thực sự. Hipmine không chỉ mang đến tốc độ phản ứng vượt xa con người mà còn đặt nền tảng cho khả năng phối hợp giữa nhiều drone, hình thành một mạng lưới tác chiến có thể tự điều chỉnh đội hình, tự xác định mục tiêu và tiếp tục nhiệm vụ ngay cả khi một phần bị phá hủy. Đây là điều mà các chiến lược gia quốc phòng cho rằng sẽ định hình lại khái niệm phi đội trên không trong thập kỷ tới. Xbox trong vai trò một nhân tố nhân đôi sức mạnh cho các tiêm kích như F-16, F-22 và F-35 sẽ giúp Mỹ duy trì ưu thế mà không phải hy sinh quá nhiều tài nguyên hay chấp nhận rủi ro không cần thiết cho phi công. Khi nhìn tổng thể, Xbox không chỉ là sản phẩm của sự kết hợp giữa khí động, động cơ và vũ khí, mà là biểu tượng cho sự thay đổi sâu rộng về cách tiếp cận chiến tranh trên không. Khi trí tuệ nhân tạo được đưa vào vị trí trung tâm, các nền tảng tự chủ như Xbox sẽ không dừng ở vai trò hỗ trợ mà có thể trở thành lực lượng nòng cốt trong các chiến dịch lớn. Nếu bạn muốn tiếp tục theo dõi những vũ khí mang tính bước ngoặt như Xbox và hiểu cách chúng đang định hình lại môi trường an ninh toàn cầu, hãy đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới ngay bây giờ để cập nhật những phân tích sâu sắc và chính xác nhất.